Các bạn, đây là cái dĩa cánh hoa sen mình chiên giòn nè các bạn. Đó, mình chấm với lại trắng tương ớt ha. Để mình ăn thử coi nó như thế nào nha các bạn. Bây giờ mình sẽ chấm thử một miếng nha. Bột thì mình nêm rất là vừa ăn đó các bạn. Bánh sen ở trong thì nó mềm ha, bột ngoài thì nó giòn nhưng mà nó không có dai nha các bạn. Nó vẫn còn cái mùi phẫn phất của cái mùi thơm của hoa sen. Các bạn muốn mà chiên những cái cánh hoa sen mà nó còn phẫn phất hương cái mùi thơm của sen á, thì các bạn không nên lựa những cái bông sen mà nó nở hết nha. Các bạn lựa những cái bông sen nó chưa nở như thế này nè các bạn. Còn mùi hương của sen rất là thơm, phẫn phất rất là thơm luôn. Và các bạn muốn biết mình làm như thế nào thì mời tất cả các bạn sẽ vào bếp làm cùng mình nha. Mời các bạn. Các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn cái món là cánh sen mình chiên giòn ha. Những cái cánh hoa sen này nè các bạn. Với lại mình có những cái búp sen non nữa nè ha. Mình sẽ chiên giòn luôn các bạn. Trước tiên thì mình sẽ có là nguyên liệu chủ yếu mình sẽ là hoa sen nè ha, với lại một ít bột chiên giòn nè nha các bạn. Gia vị đi kèm thì mình chỉ có một ít bột ngọt với lại muối thôi ha. Rồi bây giờ mời tất cả các bạn sẽ vô bếp làm cái món này cùng mình ha. Rồi bây giờ mình đã lặt những cái cánh sen ra nè các bạn. Các bạn lặt những cái cánh ra như thế này ha. Mình đã lặt nó ra được như thế này nè. Các bạn lặt nó ra từ cánh rồi xong mình đem rửa sạch nha các bạn. Rồi mình mới đem lên nhúng bột chiên nha. Rồi bây giờ mình sẽ đi pha bột nha các bạn. Ở đây là mình có nửa cái chén bột chiên giòn nè, là 75g đó các bạn. Và đây mình có 1/3 muỗng cà phê, 1/4 các bạn, lỗi các bạn nha, 1/4 muỗng cà phê là bột ngọt. Với lại 1/4 muỗng cà phê muối nữa nha các bạn. Mình sẽ trộn đều ha. Và đây là nước nè các bạn, mình sẽ cho một ít nước vô đây. Rồi bây giờ trong thời gian mình quậy bột với các bạn thì mình sẽ bắt cái chảo dầu lên nha. Bắt cái chảo mình lên nó nóng rồi đó các bạn, giờ mình sẽ cho dầu vô ha. Các bạn cho hơi nhiều dầu nha, để mình chiên cho nó dễ nha các bạn. Rồi bắt cái chảo dầu cho lên cho nó dầu cho nó nóng, thiệt là nóng nha các bạn. Rồi bây giờ mình đã quậy bột xong rồi nữa các bạn ha. Các bạn để cho nó bột nó hơi cho nó vừa hơi sánh sánh nha các bạn, cũng đừng có quá lỏng cũng đừng quá đặc, nó vừa thôi. Dầu của mình giờ thì nó cũng đã sôi rất là nhiều rồi, bây giờ bắt đầu mình sẽ nhúng vô mình chiên nha các bạn. Các bạn cho cái độ bột nó có sánh á, nó bám vô trong cái phần bông này của mình nè các bạn, cái cánh hoa này của mình ha. Mà các bạn muốn mà nó giòn hơn á, thì mình sẽ nhúng 2 lần nha. Rồi bây giờ cái chảo dầu mình nó rất là nóng rồi, giờ mình sẽ cho nó vô đây.
các bạn. Các bạn muốn những cái cánh hoa mình nó giòn hơn ha, thì mình sẽ nhúng một lần nữa nha. Bây giờ mình sẽ nhúng một lần nữa. Các bạn nhúng một lần nữa thì các bạn thấy những cái cánh hoa của mình nó dày hơn ha, nó phì lên nè các bạn. Và các bạn sẽ chiên cho nó vàng nha. Các bạn làm như vậy cho đến hết những cái cánh hoa của mình nha các bạn. Các bạn chiên cho nó cái màu vàng như thế này ha. Nó vừa vàng tới như vậy là được rồi đó các bạn. Các bạn đừng có chiên cho nó vàng quá, nếu mà nó vàng quá thì nó sẽ bị khét ha. Mình chiên cứ từ từ vậy đó các bạn. Rồi đó các bạn, bây giờ mình chiên những cái bông sen nhỏ này luôn nha các bạn. Cái hoa sen nhỏ này luôn ha. Nè. Rồi ha. Mình chiên những cái bông sen nhỏ này các bạn. Giờ nó tròn tròn, nó giống như cái hột vịt. Chiên nó trôi mà nó trôi gần gần với nhau là nó dính lại với nhau đó các bạn. Mà nó vàng như thế này mình gấp ra nha các bạn. Giờ này nó chóc rồi, giờ mình sẽ nhúng nó lại lần nữa. Các bạn nhớ chở cho nó vàng đều ha, cho nó vàng cho nó ngon, cho nó giòn nha các bạn. Y ra như cái hột vịt luôn. Cái cánh cuối cùng này các bạn, mình chiên ha, nó xong rồi đó các bạn. Các bạn nhìn thấy giống như cái mực vậy đó các bạn ha. Cái này thì giống như mực chiên hoặc là chuối chiên đó các bạn, rất là giống luôn ha. Rồi nè các bạn, mình chiên được một rổ này luôn rồi nè các bạn ha, thấy rất là hấp dẫn luôn ha. Cái này thì mình sẽ chấm với lại tương ớt các bạn ha. Ăn
cũng rất là ngon và lạ miệng nha các bạn. Giờ bây giờ là cái món hoa sen, cánh hoa sen giờ mình đã chiên giòn, giờ nó cũng đã hoàn thành rồi nè các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình ha. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn ha. Để mình thử coi nó có giòn không ha các bạn. Rất là giòn luôn các bạn ơi.